Kiểu 10 trước ngày thi. Chiến thần ôn thi. Ê mày học bài chưa? Ba cái đó học gì mẹ ơi? Kiểu người hay sao nhãng. Gì vậy? Ủa gì vậy? 2 hours later. Cảnh này thật quen thuộc. Ta đã từng thấy nó ở đâu chưa? Bộ trưởng Bộ Ngoại giao. Ủa, ở đâu nhiều vậy? Lấy chưa? Kiểu người trì hoãn. Học bài thôi. Ngủ là chính hết.